Hi, hello, xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay Long sẽ chia sẻ cho các bạn một vài cái thủ thuật mà hữu ích trong cuộc sống của chúng ta nha. Đây là cái lỗ. Đó, các bạn nhìn thấy cái lỗ mũi tên này nè. Cái lỗ này chúng ta phải chọt vào đó. Nhiệm vụ nó như thế nào thì các bạn biết nè. Khi chúng ta quên chìa khóa hoặc là mất chìa khóa thì không thể nào vào cửa được. Thì cách đơn giản nhất á, là các bạn mở cái này ra. Mở cái dòng này ra. Các bạn nào mạnh tay ha, mở ra. Mở ra thì sẽ thấy một cái lỗ. Thì cái gì cũng vậy, khi mình mở ra thì nó sẽ che đậy một cái lỗ bên trong đó, thì mình sẽ chọt vào. Thì thông thường các bạn mà hướng dẫn coi trên mạng á, lấy một cái lá bài, lá thẻ bài á, để vào chỗ này để khự ra thì cũng đúng, nhưng mà thực tế thì cái mũi tên đó, các bạn thấy không, là cánh cửa sau này người ta cải tiến á, thì không thể đưa cái thẻ vào được. Đây nó có một cái nút này rất là khó. Thì đây vạch ra, mình phải công phuให้các bạn ha, phải cởi nó ra rồi vạch nó ra rồi thấy cái lỗ xong rồi các bạn chọt vào nha. Kiếm cái cây nhọn nhọn bằng sắt đó, tu vít hay là cái gì đó cũng được, nhọn nhọn, các bạn chọt vào đây. Thì các bạn chọt vào đây thì nó nhột, nó sẽ nhảy. Các bạn nghe một cái tách, thế thì chúng ta mở cửa ra được rồi. Đơn giản không các bạn? Rồi muốn lấy được cái ổ khóa này ra để mà mình sửa lại thì bấm vào cái nút này, thì mình giật cái đầu nó ra là nó sẽ ra thôi, kéo ra. Để cách hướng dẫn này các bạn làm ai cũng làm được hết, đơn giản lắm. Và sau đây Long sẽ chia sẻ cho các bạn cái nguyên lý của cái ổ khóa này để chúng ta biết cách để phòng hờ, cũng như là hư chúng ta biết sửa chữa hay là biết lắp ráp được cho nó rất là tuyệt vời ha. Rồi các bạn thấy nè, khi mà chúng ta vặn vào á, ở trong á bấm một cái thì ở ngoài vặn không được, cứng ngắc không vặn được. Nhưng mà ở đây ấn cái nhẹ thôi, ngay chỗ này nè, ấn cái nhẹ là nó sẽ nhảy. Bởi vì khi mà cái đó nó gài vô cái cò thì chúng ta lấy cái thẻ bài á, các bạn hướng dẫn ở trên YouTube á, là bấm vào thì trúng cái cò nó sẽ nhảy. Nhưng mà trên thực tế bây giờ người ta cản cái miếng nhôm này, các bạn không có đưa cái thẻ bài vào được nha, không đưa thẻ bài vào được. Những cái cửa mà xưa á, thì mới làm được theo cách đó. Còn cách này á, là rất là ổn khi các bạn áp dụng theo cách này. Đó, các bạn thấy không, nhấn cái này vô là nó kêu cái tạch liền. Thì cái ổ khóa tay gồm có cái tay khóa trong và cái tay khóa ngoài. Bóp một cái, đụng nhẹ này thôi, nó nhột lại nhảy liền. Đơn giản đúng không các bạn? Miễn làm sao mà mình đụng được cái đó. Nếu cánh cửa của các bạn mà không có cái bản lề đó, bây giờ người ta làm, người ta khôn lắm chứ người ta không có ngu như ngày xưa nữa đâu. Người ta làm, người ta có cái miếng chặn ra, các bạn không thể nào mà đưa cái miếng cái card điện thoại hay là cái thẻ ATM vào được hết đó nha, khó lắm. Chỉ có cách này thôi, và cách này là áp dụng cho các bạn để khi mất chìa khóa. Và đương nhiên các bạn đừng lo lắng, và những người mà muốn tháo cửa của các bạn ra thì cũng rất là mất thời gian. Rồi cũng như là các bạn phải đặt camera mới an toàn được nha. Rồi các bạn nhìn qua cái khe cửa, đó là cái lỗ đó. Đây khi là cái ổ khóa của mình đó, nó ấn vô gì là hai cây trong nó bị nhảy, ở trong nó hai cái cây, một cây đẩy và một cái cây kéo lui tí. Rồi ráp vô thì cũng đơn giản thôi các bạn. Mua ổ khóa mới, rồi ở trong nó có cái rãnh đó, rồi các bạn đẩy vào thôi. Các bạn ráp mới thì nó cũng đơn giản ha. Một khi mà cái tay khóa của chúng ta bị hư, không lẽ kêu thợ thì rất là tốn kém. Là các bạn thanh niên nè, các bạn phải biết sửa chữa những cái thứ này để giúp ích cho gia đình của mình. Nó cũng đơn giản chứ nó cũng không khó khăn gì mấy. Mỗi chút kêu thợ thì có ngày các bạn cũng bị sửa ống nước ha, cũng bị sửa ống nước nhà bạn. Rồi chỉ vặn vào hai cái nắp này, bắt hai con vít đây cho nó cứng là được rồi. Nhớ cái tay bóp bắt bên trong nha các bạn. Rồi các bạn xoay như thế nào đó cho nó đừng có bị kẹt, rồi lắp vào, vặn vào. Các bạn nên giữ vặn cái này chặt nha, chặt để nhiều khi con nít nó không biết, nó tháo ra nó chọt trong á. Rồi cái tay cầm này thì các bạn chỉ ấn vào và xoay thôi là ngay cái rãnh liền. Nếu các bạn không biết cái rãnh ở đâu, không cần nhìn, nó cũng vào được ha. Rồi bóp. Và các bạn thấy đơn giản không? Đây là một cái mẹo chia sẻ cho các bạn hữu ích. Nếu các bạn thấy hay thì cho một like và chia sẻ cho nhiều người cùng xem, để phòng chống trộm cũng như là phòng chống mất chìa khóa. Đây là một phương pháp phan tường không bụi.
Rất tuyệt vời. Khi chúng ta cắt một cây sắt ở trên cao thì chúng ta không thể nào dùng cái máy cắt cầm tay với vận tốc cao được, thì nó rất là nguy hiểm, nó bể đá ra rất là nguy hiểm. Chúng ta có thể dùng khoan cầm tay và gắn như thế này. Các bạn hãy đăng ký kênh Từ Hồng Nghề Lập Nghiệp để học nhiều bài học nhé. Các bạn lo lắng về việc mà tháo dây điện ra bị rối á, thì phương pháp này sẽ giải quyết vấn đề cho các bạn nha. Đây là cuộn băng keo, thì các bạn quấn theo hình ngôi sao á, khoảng vài vòng. Sau đó cắt cái bọc nhựa ra, rồi chúng ta rút dây điện tới đâu thì mình xài tới đó, nó không bị rối. Thật là đơn giản đúng không nào? Các bạn hãy thử làm xem đi nha. Đây là những mẹo vặt mà giúp cho cái cuộc sống của chúng ta thật sự đơn giản hơn. Và trong lúc thi công các bạn cũng phải biết những mẹo vặt như thế này để đơn giản, chứ không thôi thì bị mất thời gian do phải ngồi gỡ tháo ra những cái cuộn dây bị rối. Nhớ nha các bạn, đây là những phương pháp mẹo vặt của kênh Từ Hồng Nghề Lập Nghiệp. Các bạn chưa đăng ký kênh, hãy đăng ký kênh để không bị trôi mắt. Sau này các bạn có thể tìm kiếm dễ. Còn nếu bạn tiện thì các bạn có thể chia sẻ lên Zalo với Facebook, hoặc là tải về để xem những cái bài học. Chúng tôi có những danh sách 20 đến 30 danh sách từng chủ đề khác nhau. Các bạn bấm vào đó các bạn sẽ thể xem. Trong đó có danh sách học sửa mò là được nhiều người quan tâm nhiều nhất. Thật là đơn giản đúng không các bạn? Còn nếu mà cái đồng hồ đo của các bạn mà bị hư á, thì các bạn hãy làm theo cách này nha. Hai con diode này các bạn thấy không? Hai con diode này các bạn thay thế hai con diode, hai đầu quay ngược chiều nhau. Và nhớ thay con điện trở kế con diode, hoặc là đo nó có thể chết do vấn đề chúng ta cắm lộn điện 220 nha. Ngoài ra nó còn có điện trở 18,5 ohm nữa nha các bạn. Thì cái dimmer này giúp cho các bạn tự chế tác hoặc là sản xuất bán ra thị trường luôn nha, cũng được. Cái dimmer này để chỉnh cho cái đèn hoặc là motor quạt nha các bạn. Thì dimmer này là 600W, các bạn tha hồ mà chế tác. Thì cách làm thì video trước đây một ngày tôi đã làm rồi, các bạn căn cứ vào đó làm nha. Video này chỉ giới thiệu cho các bạn thôi. Đây là sơ đồ mạch. Đương nhiên có những sơ đồ mạch đơn giản hơn, và các bạn có thể chế tác được rất là nhiều cái sơ đồ đơn giản. Thì chúng ta có thể thực hành thì mới rút ra được những kinh nghiệm quý giá trong cuộc sống. Hãy thực hành, vừa học vừa thực hành nha các bạn. Bên kia phải không? Là hai sợi dây đi qua đây nè. Từ dưới lên nè, đúng không? Nó lên dưới lên nè. Nhưng mà đây. Ý em nói là trong cái cọc này nè, anh chia ra hai sợi, mỗi một sợi một cọc để nó chia tải ra. Ý là cái nguồn DC hả? DC á. Anh chia ra, ví dụ hai cái mát là hai cọc mát. Đúng rồi. Chứ để thôi là nó chạy nguồn nhiều quá, nó bị oxy hóa chỗ đây nè. Nó bị nóng luôn á. Thì trong quá trình làm nghề hơn 30 năm thì Hộ Long rút ra rất là nhiều kinh nghiệm trong cuộc sống, là chúng ta phải thực hành mới làm được nhiều điều. Phải thực hành, rồi trong lúc đó thực hành thì có những cái sai, chúng ta đi tìm ra những cái sai và những cái ban bình đó chúng ta mới... Đúng rồi, nó vô hộp này đúng không? Vô đây nè. Của hai cánh đó đó. Nhưng mà mình phải tiếp hơi đó, thằng này chỉ có mình thằng đó thôi. Rồi bây giờ mình tiếp hơi thằng mình tiếp hơi thằng đây, thằng này nè, này vô đây luôn kìa. Đây nè. Đây, thằng này vô đây luôn nè. Vô đây tháo này ra.
tháo này à cho em. Đó là Không, cái này hả? Cái này này ngu. đâu rồi? Tháo này hai này ra. Tháo hai này ra nè. Còn hai mấy này ngu. Dạ. Hai thằng nữa. Này tháo đâu? Tháo cái luôn đi, anh tháo cái đó luôn đi. Bỏ hết đó mình đi dài dài đây nè, rồi có còn dư cái nào cái mình biết được là còn dư nguồn của chỗ nào liền. Thấy không? Bây giờ lên cái tự nhiên cánh này là mình biết được cái cục đó, cái cánh này biết cục đó. Vậy đó. Để mình biết được cái tải của thằng nào đó. Thằng này là nói qua đây luôn đúng không? Vô thoải mái đi, đâu có sao đâu sợ. Sau này 10 người lên dặm thế nào cũng bị hư. 5 người được. 10 người lên vẫn được á, nhưng mà sẽ nó sụp thôi. Cũng không sao đó, này cũng không sụp, 10 người cũng không sụp. Cứng mà. Khung sắt này, chế tạo khung sắt này nghiên cứu mấy năm. Ổn không hai anh? Ngon phải không? Có mũi phan chưa? Để chịu khó mòi tí xíu. Rồi, nó còn dây mát đi qua tất cả các dây nha. Thêm mát à? Thêm mát. Đó phải có mát đi chung cái này, nãy giờ cái này chưa có mát. Nè, anh dặn cái cọng này ra nè, anh dặn lại một cái, tại điện 220 nó nguy hiểm lắm, nó xúc rồi nè. Rồi. Xúc cắt nó không được nữa. Cắt nó không được. Đó là gì ta? Phải tháo rồi đó, tháo ra bên đây là tháo ra. Cho nó qua vô cái cuối cùng luôn đi. Cuối cùng luôn là cái này nó gần đây nè. Rồi. Cắt bớt nó. Ghi lại cho nhớ. Đây. Vậy là còn có nhánh bên đây nữa hả anh hả? Thôi ăn cơm mấy anh vô ăn cơm đi rồi làm tiếp. Hai bên đây là có cọng mát hết rồi nè. Kéo học được qua đây. Mát. Thiếu cái này qua đây. Thiếu qua đây cái mát mà. Đợi chút xíu mình đi mát đi. Bây giờ vô ăn cơm đi để thôi mọi người ta đợi. Mát này qua đây, mát này qua đây, mát này qua đây hả? Qua đây hết luôn hả? Mát qua đây, mát này qua đây, mát nó qua đây, mát nó qua đây, mát nó qua đây, mát nó qua đây. Mát đi chung, còn Dương á, nguồn Dương á thì muốn đi đâu đi. Ví dụ nguồn Dương mình muốn coi chỗ nào mình đi chỗ đó, gì đó. Này để bấm vào cốt rồi. Đi mát luôn. Rồi để dặn chút xíu đi mình sẽ đấu đồ cốt sao. Cốt này cho chắc. Dạ. Ví dụ như các bạn mà thi công nhiều cái bóng đèn led, hàng ngàn cái bóng đèn led như thế này, giống như ngôi sao khổng lồ này, thì các bạn sẽ chia nguồn ra. Có nghĩa là chúng ta có thể xài từ một cục nguồn cho tới số lượng đông là 20 cục nguồn. Thì các bạn nên nhớ một điều này. Một điều này lưu ý đó là gì? Tất cả các dây mát của cục nguồn nối chung với nhau. Dây mát của cục nguồn nối chung với nhau, và dây cộng của cục nguồn là dây cộng của cục nguồn. Dù trong cái mạch của chúng ta có thể là 5V, 12V, 24V hoặc 3V, tất cả các nguồn đều nối chung dây mát và dây cộng nối riêng với nhau. Các bạn hiểu điều này không? Dây tín hiệu á, thì phải có dây mát kèm theo để bảo vệ tín hiệu đó nó không bị nhiễu ra ngoài. Ví dụ như những dây tín hiệu như thế này là các bạn phải dùng cáp đồng trục hoặc là cáp điện thoại thì các bạn đi xa mới được. Đây là tiền chiêu bí mật mà tôi muốn chia sẻ cho các bạn, những người có duyên xem video này.
khi các bạn thi công led full thì các bạn phải dùng dây tín hiệu, đó là dây cáp điện thoại hoặc là cây cáp đồng trục sử dụng cho tivi. Thì các bạn đi xa khoảng 50m vẫn được nha các bạn. Nếu mà các bạn đi xa, càng xa thì nếu yếu tín hiệu thì các bạn gắn thêm một con led để nó phết đại tín hiệu đó lên. Thì khi các bạn làm những công trình lớn thì các bạn sẽ gặp rất là nhiều ban bệnh, rất là nhiều cái mà mình để xử lý, nên các bạn phải mai mò, phải tìm kiếm, phải làm bằng mọi thứ để chúng ta có thể phát hiện ra những cái bệnh của đèn led và những cái bệnh rất là tiềm ẩn mà chúng ta không có thể thấy được. Ví dụ như là chớp chớp nó có nhiều tín hiệu bị nhiễu, hoặc là thiếu mát, hoặc là thiếu nguồn dương đó, rất là nhiều cái để xử lý nha. Hoặc là cái con led đó, trên con led đó nó sẽ không có điện mát, có nghĩa là không có dây mát đấu trên đầu của con led đó. Thì nói ở đây thì các bạn có bạn nắm, các bạn cũng chưa nắm về đèn led full, nhưng mà các bạn nào có duyên với tôi xem video này thì các bạn thật sự luôn là những chia sẻ này là các bạn hiếm có ai chia sẻ cho các bạn lắm. Khi các bạn thi công những tòa nhà này và tòa nhà kia, một thì chúng ta có thể dùng GPS, hai thì chúng ta dùng dây cáp. Mà dây cáp thì tôi nói với các bạn rồi đó, dùng cáp điện thoại. Cáp điện thoại sẽ cho bạn là tín hiệu bảo vệ an toàn, và trên cáp điện thoại chúng ta có thể đấu dây mát để bảo vệ tín hiệu đó. Các bạn thấy trong dây của âm ly thì xung quanh của cái sợi dây tín hiệu đó nó có những cái sợi dây mát để bảo vệ tín hiệu đừng cho bị nhiễu do tác động bên ngoài, do từ trường bên ngoài. Là một người thợ giỏi thì các bạn phải là một người độc lập, không bị ảnh hưởng về mặt con người cũng như thời gian. Các bạn luôn luôn nghiên cứu mày mò, trong khi một mình cũng có thể mình nghiên cứu thâu đêm suốt sáng. Tôi không khuyên các bạn phải tổn hao cái năng lượng và sức khỏe của mình, nhưng các bạn còn sức khỏe, còn đam mê là các bạn sẽ nghiên cứu rất là nhiều thứ. Nhớ an toàn điện cho tôi. Làm những việc gì mà mình hiểu về điện thì chúng ta sẽ không bao giờ bị điện nó giật từng cả người nha. Một khi mà các bạn hiểu về điện thì các bạn sẽ không bị chết vì điện. Và khi các bạn không có hiểu về điện thì các bạn sửa máy rất là nguy hiểm. Ô Long đã từng làm rất là nhiều công trình, nên có những cái kinh nghiệm và để chia sẻ cho các cô chú, anh chị, các em, các đệ tử và cùng các đồng chí thân mến. Thì các đồng chí bộ đội ở phương xa, ở những nơi biên cương bảo vệ Tổ quốc thì các anh cũng có những cái chế cháo, cũng có những cái kiến thức, cũng nên mình học hỏi những kiến thức từ trên kênh Từ Hồng Nghề Lập Nghiệp. Thì các bạn có thể làm được nhiều điều ở trong quân đội, ở trong quân ngũ của mình, và các bạn có thể chế cháo, sửa đồ nghề, sửa đồ này kia nọ, rất là nhiều thứ về điện tử. Thì các bạn nên đăng ký kênh để sợ kênh nó bị trôi lạc mắt sau này. Thì Ô Long có rất là nhiều cái người bạn đã từng làm YouTube chia sẻ với mọi người ở đây, hết dạ hết lòng, nhưng thật ra là cũng bị một số người ganh ghét và họ hack luôn cái kênh luôn, và cũng đã mất cái kênh. Và Ô Long cũng không có sợ mất, tại vì sau này mà có mất thì các bạn là những người yêu mến Ô Long thì các bạn sẽ lưu lại cái tên đó là Từ Học Nghề Lập Nghiệp. Các bạn tìm lại, ví dụ như kênh này sau này nó mất đi thì các bạn cũng tự tìm kiếm được là Từ Học Nghề Lập Nghiệp và Ô Long có thể ra. Nhớ nha các bạn. Thì các bạn hãy chia sẻ lên trên Zalo, Facebook để sau này các bạn có thể tìm kiếm dễ và không sợ bị lạc trôi ở chỗ khác. Và các bạn có thể vào danh sách phát đó, vào trang chủ của YouTube, bấm từ khóa Từ Học Nghề Lập Nghiệp và sẽ ra là cái trang chủ, rồi các bạn vào cái video, rồi vào tab cộng đồng, rồi đặc biệt đó là vào danh sách thì Ô Long có hơn 20 danh sách, là 20 chủ đề khác nhau. Ví dụ như chủ đề nhật ký công trình thì hàng ngàn cái công trình Ô Long có thi công và quay lại cho các bạn xem. Rồi những cái bài học, hơn 30 bài học mà từ thấp cho tới cao, để giúp cho các bạn hiểu được cái cơ bản điện tử là cái gì, dễ hiểu và gần gũi các bạn nhất. Thì mong được các bạn được đón nhận. Thì Ô Long là cũng người bình thường thôi các bạn,
không phải là nhân tài hay là cái gì như các bạn đã nói. Tại vì các bạn yêu mến Ô Long quá thì các bạn nói vậy thôi, chứ thật ra Ô Long cũng là một người bình thường, ngày nhỏ ngu lắm. Nhưng bây giờ lớn lên á, mình chịu mày mò, mình chịu nghiên cứu thì mình có được những cái mà người ta mong muốn. Nhưng thật sự các bạn mà mong muốn thì các bạn phải đi thực hành nha, phải học kỹ về những cái bài học căn bản. Đây là con led full color. Ở trong đây á, là Ô Long kết hợp giữa hai loại led, đó là led 12V và led 5V. Thì led 12V đó là led bát, hay gọi là led trứng á. Thì nó giống như cái trứng mà cũng giống như cái bát, thì chúng ta có thể sử dụng nó là 12V để nhấn những tâm điểm. Sau đó là những cái loại led full color 8 ly, 8 ly đế 12, có nghĩa là mình khoan trên mặt nhôm alu rồi mình tạo hình khung sắt giống như cái ngôi sao như thế này, là cái ngôi sao 10m. Thì mình cho công nhân và những đệ tử của mình đúc cái con led đó vô trong cái lỗ. Thì những con led nó kết hợp với nhau bằng một cái sơ đồ. Thì cái sơ đồ đó Ô Long đã mô phỏng trên máy tính, và mọi người cứ coi theo đó mà cắm và đi dây điện cấp nguồn cho nó, cộng trừ. Thì mỗi một cái bo khiển như vậy á, nó gồm có 8 đầu dây tín hiệu hoặc là 2 đầu dây tín hiệu, nhưng mà ở đây thì mình dùng là 8 đầu dây tín hiệu cho 8 cổng khác nhau. Thì trên 8 cổng khác nhau thì có chứa, mỗi một cổng có chứa biết bao nhiêu con led đó, thì tùy thuộc vào cái cổng đó. Ví dụ như một cổng chứa được 1200 con led thì chúng ta chia ra 8 cổng thì được số lượng led trên cái bo mạch. Rồi sau đó chúng ta đưa vào phần mềm và mô phỏng nó, rồi ra những tác phẩm như thế này. Thì ngoài những cái chuyện mô phỏng nó rồi xong rồi, các bạn phải động não lên. Ô Long phải động não lên, ngồi suy nghĩ cả đêm, 2 đêm, 3 đêm, 4 đêm, 5 đêm, 6 đêm và thậm chí cả 10 đêm thì mới ra được những cái hiệu ứng, những hiệu ứng đẹp mắt cho các bạn xem, và để làm hài lòng phục vụ khách hàng. Thì đây là cái công trình của Ô Long làm. Thì nếu các bạn là những người mà chưa có cơ bản gì hết á, thì các bạn chưa có thể làm được điều này đâu. Các bạn sẽ là những người thợ và những người mà đã biết những cơ bản, đã qua những bài học của Ô Long từ thấp đến cao rồi, thì các bạn mới có thể tiếp thu được một số những lời mà Ô Long vừa nói về quảng cáo. Thì cái hệ thống ngôi sao này nó cũng khá là phức tạp các bạn, khá là phức tạp. Nó có nhiều chi tiết hồi nãy mình nói đó. Nguồn thì ở đây gồm có nguồn 12 và nguồn 5V. Nguồn 12V thì cái cọc cộng á, thì các bạn đấu vô trong cái cọc cộng của những thiết bị của mình như là bóng đèn. Còn cọc dương á thì ví dụ như là mình một cục nguồn thì mình lắp cho 500 con led, thì trong đó mình có 2000 con led thì mình thắp 4 cục nguồn. Thì mỗi cục nguồn nắp cho 500 con led đó, thì cục dương cấp cho 500 con led đó cho mỗi 4 nhóm. Dương cấp cho 500 con led cho mỗi 4 nhóm đó. Mát thì cấp cho tổng thể hết luôn. Nhớ nha các bạn, và tất cả các dây tín hiệu đều đi mát. Đó là tuyệt chiêu bí mật mà ít có ai chỉ cho các bạn lắm. Và một cái mẹo nho nhỏ đó là dây mát thường là phải to nha các bạn. Để học cái này thì nó cũng khá là dài dòng. Các bạn biết không, phải đào tạo phải ít nhất cũng phải là 1 tuần để các bạn biết được. Còn nếu các bạn làm nghề quảng cáo rồi thì đào tạo cũng khoảng cỡ là 5-3 ngày các bạn mới làm được. Ngoài cái việc mà mình biết được những cái lý thuyết về cái phần mềm để mình thiết kế, thì đầu tiên là các bạn có một cái hình như thế này, tượng trưng cho những cái bóng led, những cái bóng led như thế này nè, các bạn thấy không? Đây là những cái bóng led. Thì trên cái ngôi sao của mình đó là nó y chang như cái này các bạn ha. Thì các bạn thiết kế bên phần mềm Corel hoặc là AutoCAD, thì các bạn có cái hình như thế này, thì các bạn phải đưa vào trong cái phần mềm ứng dụng này. Thì ở đây nó sẽ xuất đây là các bạn thấy nè, để biết nè, cái đuôi nữa nè, cái băng chèn vào đây. Thì từ phần mềm Corel mình thiết kế qua bên đây. Ví dụ như đây là phần mềm Corel nè, các bạn phải học cùng cái phần mềm Corel này, là Ô Long phải đào tạo cho các bạn phải biết cái phần mềm Corel vẽ này như thế này. Thì các bạn vẽ
vẽ xong rồi các bạn ép ra cái đuôi đó là đuôi DFS đó, các bạn ép vô phần mềm. Đây phần mềm là Full Master, và mình mở phần mềm Full Master cho các bạn xem. Rồi đây đây là cái sơ đồ. Sau đó mình sẽ đi dây, mình sẽ đi dây nè, đi dây từ đây qua đây nè. Các bạn thấy không, cái này là các bạn đi dây bằng thủ công nha, bằng thủ công nó mới được như vậy, là các bạn chấm từng điểm, điểm này qua điểm kia. Ví dụ như ở đây là một cái cổng, bấm vô đây mình thấy là cái cổng này là cổng số 1 đó, và tiếp theo đó là cổng số 2, mình bố trí nó ở vị trí nào thì nó là cổng số 2. Ví dụ đây là cổng số 2 nè đó, ok. Và tất cả được nối kết với nhau những cái sợi dây tín hiệu y như ở bên ngoài. Rồi sau đó các bạn lưu nó lại, lưu lại bằng phần mềm này. Rồi sau đó các bạn lưu lại rồi các bạn phải trở về phần mềm. Cái này tôi giới thiệu sơ thôi chứ các bạn một ngày một bữa bạn không biết đâu. Trở phần mềm thì các bạn lập trình cho nó. Đây là các bạn hướng dẫn lập trình từng chi tiết, ví dụ như là ép sơ đồ, rồi cũng như là lập trình hiệu ứng. Rồi mình tự mình lập trình bằng thủ công, mình muốn cho cái tia nó chạy như thế nào, cái nhánh nó chạy thế nào, và chữ nghĩa như thế nào thì mình sẽ làm trên phần mềm này các bạn ha. Không phải học một ngày một bữa ở đây được. Thì nếu các bạn nào muốn học thì các bạn hãy alo cho mình thì sắp xếp thì mình sẽ dạy cho các bạn ha. Rồi xong đi ra được cái này rồi thì các bạn ép vào cái thẻ nhớ, đây thẻ nhớ nè, hoặc là vào một cái bo điều khiển. Đây là bo điều khiển trung tâm, tượng trưng cho những cái cổng ở đây đó. Đây là thầy đánh dấu cái này ha, Ô Long đánh dấu cái này, gọi thầy viết quen miệng rồi. Rồi đây là có 8 cổng, 8 cổng tượng trưng cho cái ngôi sao của mình, 8 cổng. Và trong quá trình làm thì nó sẽ có cái sai sót, rồi đấu dây như thế nào thì mình đã chỉ rồi cho các bạn hết rồi ha. Thì từ từ thì các bạn sẽ trở thành một nhà thiết kế chuyên nghiệp. Không những mình làm cái ngôi sao các bạn ha, mà làm tòa nhà. Các bạn xem, các bạn bấm vào kênh YouTube hàng ngàn công trình, Ô Long đã làm rất là nhiều công trình và hàng ngàn công trình, và cơ bản nó là những thứ như thế này hết nha các bạn ha. Thì ở đây thì không phải một ngày một bữa mà Ô Long mày mò biết bao nhiêu là lâu, và sẽ chỉ cho các bạn rất là nhanh. Để các bạn nào muốn học thì phải alo cho mình, phải thật sự. Nếu học miễn phí thì các bạn là người có tâm và có tài có đức, phải biết được là tôn sư trọng đạo thì mình mới dạy cho các bạn miễn phí. Còn nếu không thì mình sẽ dạy lấy phí cho các bạn ha. Dạy lấy phí thì các bạn muốn làm gì đó các bạn làm đó. Mà bây giờ thật sự luôn là Ô Long không có dạy lấy phí nữa nha các bạn ha. Không còn thời gian để dạy lấy phí cho các bạn. Dạy tới đâu được, hướng dẫn chia sẻ tới đâu được thì hay tới đó. Này là các bạn thấy nó là chạy chữ nè, mình đang chạy chữ cho nó nè đó. Thì trên phần mềm chạy cái gì thì nó chạy cái đó nha các bạn. Ok, giới thiệu sơ qua cái quy trình làm ha. Khung sắt thì mình cũng phải thiết kế trên Corel rồi mình làm cái khung sắt. Đây là ngôi sao 10 m nha các bạn ha, sao cho nó chắc chắn. Thì khi mà các bạn đã có một cái kiến thức nghề rồi thì các bạn thấy mình có bị khổ không? Có giống như người ta nói biết nhiều bị khổ không? Không có đâu. Biết nhiều thì mình làm được nhiều thứ nha các bạn ha. Không biết thì nó rất là tệ hại. Nói như Khổng Tử á, là biết một thứ một ít thì cho đời thêm vui. Rồi, xin chào.